test learn here today. What we gonna practice? Okay, we gonna practice some thing in Unit 3, eating out, okay? So, write out the numbers for the things in Holy Kitchens. So, what is it here? Salt. Everyone say salt. Salt. And pizza. This one you don't say pizza. But per eat. Pizza. So, number 1 is pizza. And now, butter. Maybe you say butter or maybe butter. So, here, butter là bơ here. And now, so where is the next one? Knife. Here, the knife. You don't say but that's one is knife. Pepper. Peppers. Number 9 here là tiêu đó con. Pepper. Chạm. Mứt. Chạm. Fork. Here is a fork. Cái nĩa. Cái này hơi tricky, các bạn đọc là như bông hoa vậy đó. Flowers. Here is flour. Here, number 5 here, flowers là bột mì ở đây các bạn. Flowers. And honey. Where is honey? Honey here. Honey là mật ong. Spoon here là cái muỗng. Sugar. Some sugar. Can you see sugar somewhere? Sugar. Number 14. Where number 14? Sugar somewhere here. Sugar here. And spoon, sugar, yogurt. Con nó một dao ua. Và con đồng yogurt. Yogurt. Here, yogurt. And chopstick. Đôi đũa này. Chopstick. Olive. Chopstick and olive. Here các bạn. Olive là quả ô liu. Olives and strawberries. Okay, now các bạn lấy vở ra và mình ghi với cô ha. Cô chỉ cho mình đọc và viết. Okay, can you see properly? Okay, better now. Salt. Peat. Âm này y dài các bạn. Peat. Pizza. Pizza. Butter. Âm này chữ N luôn. Knife. Pepper. Chạm. Fork. Âm O mình học rồi. Fork. Hour. So like hour. Flour. And honey. Honey. Spoon. Sugar. Yogurt. Yogurt. Chop.
i can này các bạn. Chopsticks, chopsticks, cơ rồi có sờ nữa. Chopsticks. Oh, that is all. We say olives, not olives. Strawberry, strawberry, strawberry is strawberries. Okay, you write down, đọc theo và các bạn viết tới đâu thì các bạn đánh vần ra. Pepper, pepper. Okay, very good everyone. Okay, now look at this one. This butter is soft. Cái gì nó mềm? This rock is hard. Hard nó rất là cứng luôn. That's one you call tortoise. Không đọc tortoise. Sao? Tortoise is very slow, rất là chậm. The baby is noisy. Baby is noisy. The kitten isn't. Kitten thì không có nguy hiểm. Dangerous. Okay. How about this one? Oh, this one we learned already. Smells, looks, feels, sounds, eats, tastes. Smells, động từ chỉ giác quan ha. Smell như là. Okay. That smells like a pizza cooking. I'm hungry. Vậy thì cái này mình phải ngửi bằng smells như là mình đang cooking pizza. That's feel that sound, âm thanh của baby. That sound like a baby crying at the moment. That feel wool, rất là mềm. You feel, is it right? You feel, mình sờ ra mình cảm nhận nó. This feels like wool, như len nó rất là mềm. That's something banana ice cream, I don't like it. You taste, còn nếm thì nó như là I taste, that tastes like a banana ice cream. A tiger looks, trông như là a cat, but is dangerous. Okay. Ngửi mùi như là, trông như là, cảm thấy như là, sao như là, and taste. Khi mình ăn vào nó như là. Okay. See you next time for more practice. Bye bye.